Hôm nay mình có đơn giao pizza. Địa chỉ giao pizza đây rồi. Dạ chào anh, em giao bánh pizza anh ạ. Ai giao bánh đấy? Tôi ra nhận đây. Ôi mẹ ơi, cái này nộp mạng chứ giao bánh gì trời. Có giao bánh không? Dạ, bánh của anh đây à? Anh này, anh có muốn vào nhà tôi uống nước nghỉ ngơi một chút không? Dạ không cần đâu, anh cho em đi là công đức vô lượng. Trời ơi, giao bánh mà xém giao luôn cái mạng rồi. Anh chị vui lòng cho em một xúc giai để em lấy bình tĩnh giao hàng tiếp ạ. Em cảm ơn.